nối phần trước chap 27, Hồng Tụ nhắc nhở, trong bí cảnh ở đó có đủ thứ tốt, và đó là nơi nâng cao thực lực của bản thân cậu nhanh nhất. Cầm lấy và đi kiểm nghiệm nó đi. Diệp Lăng hào hứng đáp, vâng, em cảm ơn thầy Hồng. Nhìn tấm thẻ thông hành vào bí cảnh, cầm chắc trên tay, Diệp Lăng tay nắm chặt đầy quyết tâm. Bí cảnh, cuối cùng ta cũng có cơ hội tiến vào bí cảnh rồi. Chuyển cảnh, tại một tòa bảo địa, nơi đây thuộc sở hữu của học viện Chu Tước. Nơi này chính là cửa vào bí cảnh của học viện, trong đó cất giữ tất cả bí cảnh mà Chu Tước học viện có được. Nơi đây được gọi là trọng bảo địa bồi dưỡng nhân tài. Tài nguyên trong bí cảnh rất phong phú, giúp các học sinh nhanh chóng nâng cao thực lực. Ngoài cổng có người thủ hộ canh gác, thực lực của họ rất mạnh mẽ, sức mạnh của tất cả mọi người đều từ cấp 7 trở lên. Các cậu học sinh thường ngày đi qua quanh đây đều chỉ có thể ước được một lần tiến vào bí cảnh để tu luyện. Thế mà man nhà ta mỗi tháng được một lần. Lúc này, Diệp Lăng bước đến cánh cửa. Xin chào, làm thế nào tôi có thể tiến vào bên trong bí cảnh? Người thủ hộ trong đầu suy tính, vô lý, quá vô lý. Tân sinh viên mới nhập học được mấy ngày, đến bí cảnh làm gì? Lúc này Diệp Lăng cũng bước đến nơi và hỏi, thưa thầy ơi, em có cái này, thuận tiện đưa ra thẻ thông hành bí cảnh. Người thủ hộ lúc này trầm tư một lúc, miệng lẩm nhẩm, học viện này làm cái quái gì thế này, lại để cho tân sinh mới nhập học đến bí cảnh, rồi gọi Diệp Lăng, được rồi, đi theo tôi, lối này, cuối hành lang là lối vào bí cảnh. Đi đến cuối hành lang, xung quanh là tất cả các cửa, có màu sắc cấp độ khác nhau. Người thủ hộ nói tiếp, nơi này chính là lối vào bí cảnh, cửa đá khác nhau đại diện cho các cấp độ khác nhau của bí cảnh. Tân sinh như các ngươi, tốt nhất là đi bí cảnh cấp thấp nhất, và nên nhớ là bí cảnh cũng không phải tuyệt đối an toàn. Một khi gặp nguy hiểm trong bí cảnh mà không kịp rời khỏi bí cảnh, thì các cụ lúc này không gánh nổi đâu nhé. Tạ quá rồi, vậy là xin vĩnh biệt cụ đi chân lạnh toát nhé. Diệp Lăng thầy, em hiểu rồi. Vừa đến nơi, hệ thống ban bố nhiệm vụ, khám phá bí cảnh cấp 2, hoàn thành nhiệm vụ, nhận được phần thưởng không rõ, phát hành phần thưởng dựa trên mức độ thăm dò cuối đến cuối cùng của ký chủ. Diệp Lăng kể từ khi nhiệm vụ hệ thống đã được phát hành, anh không do dự nữa, quyết định chọn bí cảnh cấp 2. Mặc dù bí cảnh cấp 2 rất nguy hiểm, thực lực vượt quá được chắc chắn phải cao hơn không ít. Thời gian khám phá bí cảnh là 3 ngày. Diệp Lăng hít vào một hơi rồi thở phù ra, tay nắm chặt, bí cảnh cấp 2 à, thời gian chỉ có 3 ngày, ta nhất định phải để Phượng Cừu đột phá cấp 2 mới được. Người thủ hộ thấy cậu thanh niên này đang đứng ở trước cửa vào bí cảnh cấp 2, lòng nghĩ chắc anh này đói hoa mắt nên đành nhắc nhở, cậu tân sinh viên, hãy để ý kỹ nhé, đó là cửa vào bí cảnh cấp 2. Vừa nói dứt câu thì Diệp Lăng đi đã dứt khoát tiến thẳng vào bên trong rồi. Cô chỉ biết thở dài, bây giờ tân sinh vì muốn trở nên mạnh mẽ, đều muốn liều mạng như vậy anh. Trong bí cảnh, Diệp Lăng bước vào, bầu trời là những con chim bay thẳng cánh, dưới đất là con hươu vàng ngơ ngác, có bé Bo đang hóng qua tảng đá, xem vị khách không mời mà đến này là ai. Diệp Lăng nhìn xung quanh đánh giá, quả nhiên ở khắp mọi nơi đều là ma thú, cả cấp 1 và cấp 2 đều có. Vậy thì cuộc thám hiểm bắt đầu. Diệp Lăng gọi, Huyết U, Phượng Cửu, đến lúc ra ngoài rồi, có việc chính sự cần phải làm. Anh Cửu vừa ra ngoài liền ngơ ngác, đây là đâu? Đây không phải là ở nhà. Diệp Lăng đưa tay chạm vào chân anh Cửu và giải thích, anh Cửu, nơi này là bí cảnh cấp 2, chuyên môn chuẩn bị cho người thăng cấp. Tiếp theo phải tập trung lực lượng để nhanh chóng thăng lên cấp 2. Anh Cửu là giống gái, nên có tính kiêu ngạo của một cô tiểu thư. Anh Cửu quát Diệp Lăng, bỏ tay ra đi, đừng tùy tiện chạm vào tôi. Rồi vô cánh bay lên trên cao đầy kiêu ngạo, không phải chỉ là nâng cấp thôi sao? Không có gì to tát cả, đúng là tính tình anh Cửu nóng này, Sở Tí mà cũng không cho. Theo anh em thì Sở Tí thì có nên cho không nhỉ? Diệp Lăng quay qua nói với Huyết U, vẫn là Huyết U hảo hảo hơn. Đi thôi Huyết U, chúng ta bắt đầu nào. Anh Cửu chuyển sang hình thái Phượng Hoàng, bắt đầu phun lửa, đàn áp các con quái thú cấp thấp bên dưới. Đàn áp thì thôi đi, cô nàng này còn hét giống lên khiêu khích quái thú xung quanh. Diệp Lăng lo lắng, anh Cửu, nơi này chính là bí cảnh, ngươi làm lớn như vậy, sẽ thu hút tất cả quái thú dẫn tới đây đấy. Đáp lại lời khiêu khích của anh Cửu, đã dẫn đến một đầy yêu lang, đi đầu là Vương Lang, thực lực cấp 2. Chết tiệt, nhanh vậy đã xuất hiện một con Vương Lang cấp 2, còn có một bầy yêu lang cấp 1 vây đến. Lúc này tiếng hệ thống lại thông báo, phát hành nhiệm vụ, Tân linh sủng Phượng Hoàng, một mình hoàn thành trận chiến lần đầu tiên, hoàn thành nhiệm vụ có thể nhận được giải thưởng, gấp đôi thẻ kinh nghiệm X1. Diệp Lăng khoái, ha ha, nhiệm vụ hệ thống đến thật đúng lúc. Anh Cửu, nhường cho người tất đấy, ta cùng Huyết U sẽ không nhúng tay vào, ta sẽ xem sức mạnh của Phượng Hoàng ngươi. Anh Cửu đầy đắc ý, một đám con kiến hôi, bổn tiểu thư có thể dễ dàng tiêu diệt chúng, ngươi phải tránh xa một chút, cẩn thận để làm tổn thương người đó. Chưa gì Diệp Lăng đã phải nuôi thêm một con báo thủ Phượng Hoàng rồi. Đối mặt với anh Cửu, miệng con Vương Lang tích tụ hỏa diễm, rồi phóng về phía anh Cửu. Dầm, vụ nổ thật là lớn, không ngờ nó lại là Vương Lang hệ hỏa, rồi khói bụi tản đi, anh Cửu không một chút xây xác gì. Ha ha, thiếu chút nữa đã quên, Phượng Cửu có thiên phú miễn dịch hỏa thuộc tính cao cấp. Rồi Diệp Lăng chỉ vào con lang vương mà nói, ngọn lửa căn bản không có tác dụng với anh Cửu, phen này Vương Lang nhà ngươi thảm thôi ha ha. Lúc này, Phượng Cửu tung cánh, tất cả hóa thành tro bụi đi. Địa ngục nghiệp hỏa, ngọn lửa xanh ngọc bích bùng cháy, tỏa ra đốt cháy tất cả bầy sói. Ngọn lửa cháy thiêu rụi tất cả các con quái cấp 1 không còn manh xác luôn. Quá khủng khiếp, phải không? Aizo, cả thủ lĩnh, một đàn sói cũng vất vả chống đỡ, nhưng một chiêu vừa rồi cũng tiến nó về nơi chín suối luôn. Diệp Lăng nói, thật kinh khủng, chả trách nó có khí thế của sự kiêu ngạo, một mình diệt sát bầy sói trong nốt nhạc. Khi con sói cấp thủ lĩnh hẹo, tiếng thông báo hệ thống cũng vang lên, tự động nhặt mục tiêu, có được móng vuốt của sói hoang, tự động nhặt mục tiêu, có được trái tim của sói hoang vắng, tự động nhặt mục tiêu, có được kết tinh ngọn lửa thứ cấp. Phượng Cửu, em ra tay thật nặng quá đi, cảnh báo anh rồi mặc thấy lợi hại không? Lợi hại, được rồi, chúng ta hãy rời khỏi đây và đi tìm thêm quái vật ở khu khác vậy. Phượng Cửu dỗi, hừ, chỉ biết ra lệnh cho ta,
không biết ta mới chiến đấu xong, đang rất mệt đây nè. Nói thì nói vậy thôi, chứ Diệp Lăng đi là Phượng Cửu cũng bay theo thôi anh em ạ. Tại nhà ăn của sinh viên, tân sinh đang nói chuyện về khóa học kiểu mới này, thật là mệt mỏi, đây quả thực là huấn luyện theo phong cách địa ngục mà. Hôm nay tôi sẽ ăn nhiều hơn và bổ sung sức mạnh để cải thiện thể chất thôi. Ăn thôi, ăn nhanh, ăn xong chúng ta còn phải tiếp tục huấn luyện nữa. À mà, đúng rồi, Hà Tuyết, bạn nói tại sao bạn học Diệp Lăng không huấn luyện cùng chúng ta? Nghe Hồng lão sư nói, Diệp Lăng đi bí cảnh tu luyện. Tại phòng làm việc của Hồng Tụ, giáo viên phụ trách đập bàn quát mắng. Cái gì? Cô để hắn một mình đi bí cảnh? Cô Hồng cô đang nghĩ gì vậy? Làm sao cô yên tâm để cho Diệp Lăng tự một mình đi bí cảnh vậy? Làm sao có thể? Tân sinh mới nhập học, không có đủ khả năng sinh tồn, vào đó rất là nguy hiểm, không có lão sư đi cùng, một mình rất dễ gặp nạn. Hồng Tụ nhẹ nhàng đáp, tôi nói nè cô Cao Ngọc, tôi là một người cố vấn giảng dạy, tôi làm việc sẽ không vội vàng hấp tấp. Cô đang gấp cái gì vậy? Được rồi, cô lợi hại, Hồng đại đạo sư của tôi, lần này cô hại chết tôi rồi. Diệp Lăng này, hắn đang làm nên cái chuyện gì vậy? Yên tâm đi, thực lực của Diệp Lăng, trong lòng tôi đã biết rõ, bí cảnh cấp 1, đối với anh ta không có nhiều vấn đề. Cô Hồng của ta ơi, tâm của cô cũng quá lớn rồi, tôi vừa mới đi hỏi qua, phát hiện hắn tiến vào bí cảnh cấp 2. Hồng Tụ vẫn điềm đạm, bí cảnh cấp 2 à? Vậy cũng không thành vấn đề lớn, Diệp Lăng đã là ngự linh sư cấp 2 rồi. Lúc này cô giáo viên chủ nhiệm cạn lời rồi. Được rồi, cô lợi hại, cách giảng dạy của cô, tôi cũng trả lời quan tâm nữa vậy. Nếu như có xảy ra chuyện gì đó, cô tự mình đi mà giải thích. Rồi quay người rời đi. Lúc này Hồng Tụ nghĩ đến anh man nhà ta. Diệp Lăng à Diệp Lăng, mong cậu cũng không thể làm tôi thất vọng nha. Trong bí cảnh, lúc này Diệp Lăng hắt xì, ai nhớ đến mình vậy? Tại sao luôn luôn hắt hơi thế này? Hay là có đang nói xấu mình chăng? Lúc này Huyết U chỉ tay về một phía và nói, chủ nhân, phía trước có một trận chiến. Diệp Lăng ngọ phía xa chỗ có khói bụi mịt mù đằng xa xa. Mày tít đằng xa đó à? Phải tiến gần một chút, chỗ này không thể nhìn thấy được. Rồi quay qua, Phượng Cửu, ngươi có thể khiêng ta cùng Huyết U ở chỗ cao nhìn xem những thứ kia là ma vật gì không? Anh muốn tôi cõng anh, vậy buổi tối anh phải nấu cho tôi một cái gì đó thật ngon để tôi để ăn. Được rồi, không phải là đồ ngon thôi sao? Ta đều đáp ứng ngươi. Có đồ ăn ngon là Phượng Cửu hăng hái liền. Nào chuẩn bị tăng tốc này, bám chắc vào nhé. Dụ dỗ được Phượng Cửu, Diệp Lăng khoái khoái, ha ha, vẫn là phi hành trên không sảng khoái hơn. Từ trên bầu trời nhìn xuống, hóa ra là một bầy con sư tử lửa đang săn lùng một con Tozo. Không thể tưởng tượng được trong bí cảnh cấp 2, ma vật cấp 2 có thể phổ biến như vậy. Không vội, trước tiên để cho chúng nó chém giết lẫn nhau, mình ngồi đợi kết quả thôi. Một con sư tử lao lên vồ lấy con Tozo, nhưng đòn công kích bị chặn bởi sức mạnh nguyên tố thổ hệ. Con Tozo tạo ra từng chắn bằng đá, thủ mình trong đó. Đàn sư tử thăm dò vòng quanh, tiếp tục tìm chỗ để công kích. Từ trận chiến, Diệp Lăng đánh giá, ma vật cấp 2 có thể thao túng nguyên tố công kích, hơn nữa uy lực cũng không nhỏ. Xem ra bí cảnh cấp 2 này không đơn giản như vậy. Xem lâu quá chả có vẹo gì mới. Thời gian trong bí cảnh phải quý trọng từng phút. Diệp Lăng quyết định, thôi thì cần tất vậy. Huyết U, bây giờ là lúc để quyết chiến rồi. Tìm đúng cơ hội, một con cũng không tha. Nhận lệnh Huyết U lao xuống, thân thể vào trạng thái chiến đấu cao nhất, từ từ tiến gần bầy quái. Trên bầu trời, Phượng Cửu, chúng ta cũng phải hành động, phối hợp với Huyết U, trên trời dưới đất. Lúc này đàn sư tử lửa cũng phát giác được có một kẻ không mời mà đến này. Một con trong đàn gầm gừ, rồi lao về phía Huyết U. Chưa kịp chạm đến người Huyết U thì đã phải đi bán muối rồi. Con sư tử lửa rớt xuống đoàng một tiếng. Cánh tay của Huyết U sau khi tiếp xúc với cơ thể của sư tử lửa cũng đã bị thiêu đốt, ăn mòn nhanh chóng. Huyết U nhìn cánh tay đang cháy chả chút lo sợ. Diệp Lăng cũng thở phào. May mắn là Huyết U có thể tái sinh với tốc độ siêu nhanh, không thì tính cháy ăn mòn của lửa này sẽ khiến con vật sống nào đó chạm vào sẽ bị đốt cháy đến chết. Lúc này Huyết U lao lên ấn đầu một con xuống. Sự đẹp nhanh chóng, căn bản lũ quái vật này không đủ sức gây tổn hại lớn đến Huyết U. Từ trên cao, Diệp Lăng nhìn xuống quan sát. Diệp Lăng nói, hiện tại Phượng Cửu chưa lên cấp 2, xem ra nếu muốn đột phá cấp 2, vẫn phải tham gia chiến đấu, nếu không quái vật sẽ bị Huyết U giết chết hết thôi. Nghe được Diệp Lăng nói câu này, cô nàng Phượng Cửu này lại nổi lên tính tình kiêu ngạo của mình. Biết rồi, dài dòng, không phải chỉ là nâng cấp thôi sao? Nó chả phải là quá dễ dàng sao? Rồi Phượng Cửu tung cánh, vào trạng thái chiến đấu. Tại không cảnh khác, ở học viện Huyền Vũ, quân chúng buôn dưa đang chém gió. Bạn đã nghe nói gì chưa? Cậu thanh niên Diệp Lăng kia vừa bước vào học viện Chu Tước, đã một mình đi vào bí cảnh rồi. Cái gì? Sinh viên năm nhất, còn lại đi một mình sao? Vậy hắn không phải là đi tìm chết rồi sao? Xem ra hắn sẽ rất thảm đây. Vậy là lần này có chuyện hay để kể rồi. Đúng là nhân vật chính, đi đâu cũng không thoát được hào quang mà. Lúc này Hoắc Tiên Nhi và Trương Thắng Nam đang đi cùng nhau. Trương Thắng Nam nói, bạn có nghe thấy họ vừa nói đó không? Diệp Lăng thật sự một mình bước vào bí cảnh, lại còn là trong ngày đầu tiên nhập học nữa. Hắn căn bản không biết trời cao đất rộng mà. Hoắc Tiên Nhi chỉ thở dài một hơi, rồi lòng cô thầm nghĩ, căn bản với thực lực của hắn, tất nhiên có thể tự đi một mình vào trong bí cảnh được. Diệp Lăng à, người phát triển mạnh mẽ với mức độ quá nhanh rồi. Trở lại trong bí cảnh, lúc này Diệp Lăng và sủng vật của mình đang tận hưởng bữa tối sau trận đại chiến vừa rồi. Diệp Lăng đang ăn cái đùi con gì tôi cũng không biết, nhìn có vẻ rất ngon. Diệp Lăng thúc giục, thời gian trong bí cảnh không thể lãng phí được. Phượng Cửu, chúng ta nghỉ ngơi một lát rồi đi tiếp. Phượng Cửu nằm vật vờ trên đất than thở, lại không thể để cho ta nghỉ ngơi một chút à? Ta không giống cương thi, cơ thể không biết mệt mỏi. Hiện giờ ngươi thấy ta đang rất mệt mỏi không? Diệp Lăng vui vẻ nịnh cô nàng này. Được rồi, mọi chuyện theo ý của cô vậy. Nhìn vào một khoảng trời đêm xa xa, Huyết U nói, chủ nhân, phía trước có một bông hoa đang phát sáng. Diệp Lăng quay qua nhìn về hướng Huyết U chỉ, đi kiểm tra đi. Rồi Diệp Lăng và Huyết U tiến thẳng về phía nơi có bông hoa phát sáng đó. Hóa ra nó không phải là bông hoa, mà là một loại trái cây. Diệp Lăng tiến sát lại gần. Wow, đây là loại trái cây gì? Nó dường như không có trong hướng dẫn liên bang, nhưng nó trông rất hiếm. Diệp Lăng đang chăm chú nhìn loại trái cây này, thì Huyết U phát giác được có nguy hiểm. Chủ nhân, cẩn thận! Huyết U đẩy Diệp Lăng tránh xa khỏi đòn tấn công vừa rồi. Trước mắt là một con lục mãng song đầu, thực lực nhị giai bát cấp, cố nhiên là cái gì hiếm đều có yêu thú trấn giữ.
Cơ thể con lục mãng song đầu này thật là to lớn, nhìn hai người tự hồ như nhét kẽ răng nó chắc chưa vừa. Con lục mãng song đầu gầm gừ bảo vệ loại trái cây này, nó gầm gừ đe dọa Diệp Lăng, rồi lao vào tấn công. Diệp Lăng nhanh chóng cầm cự tốc độ của nó, vận ra linh lực xiềng xích cấp 2, cong mông cắm đầu cắm cổ chạy, khống chế tốc độ của nó. Có vẻ như linh lực xiềng xích cấp 2 không thể kiềm chế được lục mãng song đầu chút nào. Nó gầm Monu, siêu sai ra lên, linh lực xiềng xích liền bị đứt gãy. Diệp Lăng mặt xanh như đít nhái, công nhận là nó khỏe vãi lều, đứt xích rồi, miệng hét toáng lên, Phượng Cửu, nghe thấy tiếng kêu cứu, Phượng Cửu bay đến, miệng lẩm bẩm, thật là phiền phức, lại không thể để cho ta an tâm nghỉ ngơi một chút mà. Rồi bay lướt qua lục mãng song đầu thổi một ngọn lửa to đùng xuống, bốc cháy vòng quanh Diệp Lăng và huyết u. Diệp Lăng khoái, Phượng Cửu, kỹ năng bảo hộ này hay nè, tại sao bạn không sử dụng nó lúc trước kia vậy? Cô nàng Phượng Cửu này tính nóng như kem. Hừ, đánh thức ta thì phải trả giá thật lớn, đang ngủ bị gọi dậy là phải đánh cho đã mới thôi. Vận luôn ra chiều mạnh nhất, địa ngục nghiệp hỏa. Diệp Lăng thấy cô nàng này chiến quá liền nhắc nhở, Phượng Cửu, cẩn thận, đừng đốt trái cây bên đó nhé. Biết rồi, dài dòng. Rồi Phượng Cửu lao như đội đánh bom cảm tử luôn. Dầm, tiếng nổ to lớn, rồi bùm, tất cả cái cây trong phạm 6 công kích đều bị thiêu rụi, ngọn lửa cháy hừng hực không thể nào dập tắt nó được. Lục mãng song đầu biết bản thân không thể nào sống tiếp, nó gầm rú, phi thân về Diệp Lăng muốn kéo anh đi theo, miệng gầm rú, há rộng phi về phía anh, nhưng lúc này nó sức cùng lực kiệt, đi bàn muối luôn. Phượng Cửu, làm tốt lắm, bây giờ ngươi lại có thịt rắn nướng để ăn rồi. Rồi Diệp Lăng đi kiểm tra xem đó là trái cây gì, anh tiến đến hái nó, cầm của này trên tay, thông tin trái cây này hiện ra, tử linh chi của, hấp thu tử vong chi linh để kết quả. Sau khi con quái vật nuốt chửng, nó nuốt chửng thể xác, tiến hóa thành thi thể linh hồn. Nó là một vật liệu tiến hóa cấp cao cho sủng vật hệ vong linh, rất hiếm. Diệp Lăng lục lại ký ức, đây là tử linh chi của, thật là một phần thưởng xứng đáng cho chuyến đi lần này rồi. Đây chính là tư liệu tiến hóa của giai đoạn tiếp theo của huyết u. Nơi bí cảnh này thực sự là một nơi tốt, nó rất đáng để đi. Huyết u, Phượng Cửu, nhanh lên, nắm chặt thời gian, mỗi 1 tháng một lần vào bí cảnh, chúng ta cũng không nên lãng phí. Đi thôi, đi giết thêm vài con quái vật nữa nào. Các bạn thấy hay hãy like, chia sẻ và đăng ký kênh Yêu Truyện Review nha. Cảm ơn các bạn yêu.